Rồi, xin chào anh em nhé. Hôm nay em có kiểm tra một con mẹc S nhé. Con này S thôi chứ không phải là máy bách đâu. Thì kiểm tra máy rung giật, kiểm tra báo lỗi trên đèn tắt lô, là lỗi động cơ nhấp nháy này, các bạn thể nhìn này. Thường nó lỗi cơ nhấp nháy này, thường là nó bỏ máy rất là nhiều máy, và nó công suất nó bị yếu ấy, thì nó sẽ hay nháy kiểu này. Nháy một lúc nó sẽ vài lần nữa thì nó sẽ sáng luôn. Còn đây như này là sáng luôn này. Đấy, mình tiến hành đọc lỗi nhé. Đây, nguy cơ là bỏ máy là cao, máy đang rất là rung giật nhé. Không biết các bác nghe tiếng cảm nhận được cái máy nó rung giật không, nhưng mà tí em ra ngoài khoang động cơ em quay cho các bác. Mình tiến hành đọc lỗi trước đã. Đèn động cơ thì nó lên rất nhiều nguyên nhân nhé. Xe này hướng dẫn anh em luôn nhé. Đây là cái phần mềm Senchi của Mercedes-Benz này. Mình đọc lỗi vào Passenger car nhé, chọn xe. Con này anh em phải biết đời xe. Ví dụ con này S, đời này là W22 rồi. Hoặc là nó cũng có phần auto read vin nhưng nó lâu hơn. Biết được cái đời xe thì nó nhanh hơn. Đọc cái này thì hơi lâu một chút thì anh em cố gắng chờ đợi. Đây nhận pin rồi này. WDD 182 nhé. Động cơ là 270 278 24 nha. Động cơ là 278 V8 278. Đây này. Check áp suất lốp này. Mình tiến hành đồng hồ động cơ nhé. Đồng hồ cơ là 3/10. Ok. MED 177. Tiến hành đọc lỗi nhé. Đây, coi 8 mở mạch này. Coi 8 mở mạch này. Đây 3 với 8 này. Sai cam này, cam là banh 1 nhé. Con này khá nhiều lỗi đấy. Cam là banh 1 này, bỏ với 3 với 8 này. Xóa hết đi. Mấy lịch sử này mình xóa trước đi. Đọc lại. Thế anh nổ máy nhé. Chắc chắn là bây giờ vẫn rung này. Vào luôn cam Intech luôn nhé. Con này sai cam rồi. Sai cam mới sai quá nó mới bỏ máy liên tục như này thôi. Còn không là vẫn là buji mobile. Có vấn đề gì đấy.
điều hòa đi. Bây giờ mình xem giá trị nó có sai đâu không nhá. Xem cam kia có sai không. Thời gian full nó yêu cầu tốc độ 1.800 vòng đến 2.600 vòng. Mình nhớ con này nó có đọc được lỗi ở đây, đọc được bỏ máy rồi nha. Này các bác để ý cái giá trị này nhá, từ máy 0 đến máy 8 nhá. Này máy 3 này. Đấy, máy 3 bỏ rất nhiều nhá, cho anh em xem này. Máy 3 bỏ liên tục luôn. Máy 8 máy 7 này. Máy 7 thi thoảng bị bỏ. Máy 2, máy 3, máy 7. Con này sai cam là cao. Mình cứ tiến hành em kiểm tra trước máy 3 này nhé, cho anh em kiểm tra trước con máy 3 này. Quay cho anh em xem. Có anh em xem máy móc kêu. Máy rung giật nhá.